để em từ chối anh nhẹ nhàng. Rồi anh ơi, bởi vì người đến sau mất rồi vào một ngày nắng táp, lỡ nhận trao nhầm một ánh mắt, cô là người đang cháy, kẻ tình gì đáng quên lại là anh. Improve the human living environment, build a better home for the world. Kẻ tình gì đáng quên lại là anh. Bởi vì người đến sau mất rồi vào một ngày nắng táp, lỡ nhận trao nhầm một ánh mắt, cô là người đang cháy, kẻ tình gì đáng quên lại là